Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Kim. Hi guys, welcome back to Mọt Kim channel. Câu chuyện Amnesia The Dark Descent bắt đầu với cảnh nhân vật chính loạng choạng lê bước trong một kiến trúc cổ bằng đá, miệng lẩm bẩm những thông tin về chính mình và nhắc nhở có những thứ không thể bị quên đi. Tên anh là Daniel, xuất xứ dân London và quê ở vùng Mayfair. Sau đó, anh đổ gục xuống bất tỉnh. Sau khi tỉnh lại, Daniel thấy mình vẫn ở bên trong tòa lâu đài đổ nát bằng đá. Bên ngoài thì mưa tầm tã và những giọt mưa theo các lỗ thủng trên trần chảy vào bên trong lâu đài. Người đàn ông tiếp tục lang thang qua các căn phòng trong lâu đài và đi theo dấu máu dường như là của chính mình để quay ngược lại điểm mà mình đi qua trước khi bị mất trí. Có vẻ như thứ gì đó làm anh mất trí nhớ vẫn để lại các phản ứng phụ khi anh bước qua loạng choạng. Đầu óc quay cuồng trong khi cơn bão bên ngoài liên tục làm gió thổi bật các cửa phòng cũng như thổi tắt đèn. Daniel tìm được một mảnh giấy trên một cái bàn ghi ngày 19 tháng 8 năm 1839 của một người tự xưng là chính anh trước khi mất trí nhớ vì uống một lọ thuốc. Người này nói rằng việc mất trí nhớ là chủ tâm của Daniel và đây là cơ hội cuối cùng để giành lại sự vô tội cho chính mình. Bức thư hướng dẫn Daniel tìm xuống mật thất bên dưới lâu đài và giết một người. Người đó là Alexander, là chủ của lâu đài Brandenburg này. Bức thư nói rằng thể xác của Alexander rất già yếu nên sẽ không có cơ hội chống cự lại một thanh niên trai tráng như Daniel. Bản thân anh trước khi mất trí cũng lưu ý rằng có một thực thể, một cái bóng đang đuổi theo Daniel. Đó là một cơn ác mộng, một thứ có sức mạnh cực lớn và không có cách nào chống lại nó. Cách duy nhất là trốn chạy. Từ đây, cuộc hành trình chính của Daniel trong câu chuyện Amnesia The Dark Descent bắt đầu. Anh phải đi từ vị trí đứng của mình ở đâu đó trên tầng đỉnh của lâu đài Brandenburg xuống phía dưới rồi xuống tầng hầm và tìm căn mật thất nằm đâu đó bên dưới lâu đài và Alexander đang chờ ở đó. Các mảnh ký ức rải rác và những tờ nhật ký của chính anh còn sót lại tản mát khắp các căn phòng trong lâu đài dần dần hé lộ câu chuyện về quá khứ, giải thích tại sao anh lại hiện diện tại lâu đài này. Câu chuyện bắt đầu từ tháng 5 năm 1839. Daniel đang ở nước Algeria thuộc châu Phi cùng với người bạn của mình là giáo sư Herbert săn tìm một ngôi mộ cổ. Anh và Herbert hy vọng chuyến khảo cổ này sẽ mang về những phát kiến quý giá cho bảo tàng London. Đây là một nét đặc trưng trong thời kỳ khai phá của người Anh khi đế quốc Anh chiếm thuộc địa mạnh mẽ và các nhà khoa học của đất nước này tỏa đi khắp nơi để tìm kiếm những cổ vật và kiến thức mới về những nền văn minh, văn hóa trên thế giới. Bạn có thể bắt gặp điều này trong nhiều tác phẩm, tiểu thuyết cổ điển trước thế kỷ 20. Trở lại với câu chuyện Amnesia The Dark Descent và Daniel, anh theo lời chỉ dẫn của Herbert kéo một đoàn dân phu Ả Rập đi thăm dò một lối đi bí mật được cho là sẽ dẫn xuống hầm mộ cổ dưới lòng đất. Họ gặp một cái cửa đá lớn. Daniel đã sai các dân phu chèn cửa lên cho mình chui qua khe hẹp vào bên trong. Bất ngờ cửa đá sập xuống, nhốt anh lại bên trong căn phòng. Không khí dần cạn khiến anh bị ngạt thở. Trong lúc hấp hối, anh thấy một viên ngọc màu xanh phát sáng giữa căn phòng. Daniel lấy bước tới và chạm vào viên ngọc. Bất ngờ một cảm giác kỳ lạ lan tỏa trong người anh, khiến anh cảm nhận được những hình ảnh khác lạ. Và rồi anh gục xuống bất tỉnh. Daniel được những người dân phu Ả Rập kéo ra ngoài sau khi họ cố chèn cái cổng đá lên lại và chui vào cứu anh. Điều kỳ lạ là theo những người giải cứu, trong tay anh vẫn còn cầm các mảnh của viên ngọc xanh. Tuy nhiên anh lại không thể ghép chúng lại được vì nó không khớp, cứ như đây là các mảnh hoàn toàn khác nhau chứ không phải vỡ ra từ một viên ngọc duy nhất. Sau tai nạn đó, giáo sư Herbert thuyết phục Daniel quay về nước Anh và rời khỏi cuộc khảo cổ này vì sự an toàn của anh. Daniel đồng ý ra đi. Trở lại với hành trình của Daniel trong lâu đài Brandenburg, càng đi sâu vào các căn phòng tại đây, anh càng nhận ra sự truy đuổi của một thực thể thoát ẩn thoát hiện. Kèm theo đó là trên tường một số nơi có dính các mảng như kết từ máu và thịt ngày càng dày hơn theo hành trình của anh. Các mảnh ký ức cho thấy anh và Alexander dường như có quen biết và ông ta giới thiệu anh với nhiều thứ trong lâu đài, đồng thời cho thấy cái bóng ác mộng đó cũng đang theo đuổi ông ta và nó quấy phá khiến tòa lâu đài này trở nên hoang phế. Các trang nhật ký tiếp tục diễn giải câu chuyện ở tháng 6 năm đó. Daniel sau khi quay trở lại Anh đã tìm lại được những mảnh ngọc được gói trong hành lý và cất giữ chúng vì chưa lý giải được điều kỳ lạ liên quan đến chúng. Tuy nhiên anh nhận ra dường như các mảnh này đang dần tự thay đổi hình dạng.
Anh liền chú ý ghi nhớ lại hình dạng của chúng và hôm sau kiểm tra lại thì quả thật chúng đã thay đổi. Daniel liền tìm đến một chuyên gia về địa lý là Sir William Smith để hỏi ý kiến ông ta, thì ông ta trấn an rằng về mặt địa chất, các tinh thể có thể thay đổi hình dạng một chút qua thời gian. Daniel tạm thời an tâm nhưng vẫn cảm thấy chuyện này khá kỳ lạ. Vài ngày sau, Daniel gặp một chuyện khác. Anh nhận được tin đoàn thám hiểm của Herbert gặp nạn trong sa mạc. Một tên phu Ả Rập còn sống sót đã trở về báo tin với vết thương nặng trên người rằng đoàn họ gặp chuyện rất khủng khiếp. Các đơn vị quân đội Pháp tại Algeria đã tổ chức một cuộc tìm kiếm cứu nạn nhân, nhưng sau nhiều ngày truy tìm, họ chỉ phát hiện được lều trại còn sót lại của đoàn thám hiểm. Herbert và những người khác đã mất tích bí ẩn. Đồ đạc còn sót lại trong lán trại được quân đội thu gom và gửi về cho Daniel. Trong đống đồ đạc đó, anh tìm được chiếc giường chứa các tài liệu ghi chép của Herbert. Lục tìm trong đống ghi chép đủ thứ đó, Daniel tìm được tập nhật ký thám hiểm của ông bạn giáo sư già. Theo đó, Herbert nói rằng hôm tai nạn xảy ra, người ta mất cả giờ để moi được Daniel ra ngoài. Điều này khiến Daniel ngạc nhiên vì anh bị ngạt chỉ vài phút sau khi cửa đá bị sụp. Bên trong phòng hoàn toàn kín nên không thể đủ không khí cho anh sống cả giờ được. Bất ngờ hơn là cuộc khảo cổ sau khi Daniel rời đi trở về Anh đã được tiếp tục. Và lần này chính Herbert bước vào căn phòng đó, lấy ra được viên ngọc nguyên vẹn. Điều này khiến Daniel tự hỏi những mảnh ngọc mà mình cất giữ rốt cục là cái gì? Sau nhiều lần cố tìm cách gắn các mảnh mà mình đang giữ lại thành viên ngọc hoàn chỉnh nhưng bất thành, vào một ngày nọ, sau một cơn ác mộng kinh hoàng, Daniel bỗng có một cảm giác kỳ lạ là anh biết cách ráp các mảnh lại với nhau. Anh đã thử làm và ráp một lượt thành công, cứ như thể nó phải được ráp lại vào ngày hôm đó. Viên ngọc tự liền lại như chưa từng bị vỡ. Điều này khiến Daniel rất vui mừng. Daniel sẽ không ngờ rằng việc ghép lại các mảnh vỡ thành một viên ngọc không phải là phúc, mà chính là mối họa đeo đuổi anh về sau. Tiếp tục cuộc hành trình kép của Daniel, một ở hiện tại trên con đường đi tìm Alexander và một theo dòng các trang nhật ký nhớ lại những diễn biến trong quá khứ dẫn đến các thảm kịch hiện nay. Bây giờ Daniel đã đến được tầng hầm của lâu đài. Anh bắt đầu tìm kiếm các công cụ cần thiết để khởi động chiếc thang máy đưa mình xuống phần hầm ngục sâu bên dưới lòng đất của nơi này. Các trang hồi ký rải rác tại những căn phòng máy móc giúp vận hành thang máy tiếp tục đưa Daniel quay lại ký ức để nhớ về những diễn biến tiếp theo sau khi anh ghép thành công viên ngọc bí ẩn kia. Theo đó, Daniel quay trở lại trường đại học và lẻn vào phòng làm việc của giáo sư Herbert, lấy trộm quyển sổ địa chỉ của ông ta để tìm hiểu thêm những người có liên quan đến đợt khảo cổ cũng như về viên ngọc bí ẩn. Anh cũng tìm đến giáo sư Taylor, chuyên nghiên cứu môn lịch sử và được cho biết một số thông tin về loại ngọc kỳ lạ này. Viên ngọc bí ẩn kia rất có thể là cảm hứng cho báu vật Globus Cruciger, quả cầu thánh giá, một biểu tượng quyền lực linh thiêng mà đến nay nhiều nhà quý tộc vẫn còn lưu giữ. Trong thời cổ đại, viên ngọc bí ẩn này có thể được dùng bởi các pháp sư như một biểu tượng của mặt trời cùng các quyền năng của nó. Trước khi rời đi, Daniel đã nghe được một thông tin kinh khủng khác. Ngài William Smith, người vừa tiếp chuyện anh vài ngày trước, đã bị giết chết vào tối hôm qua. Daniel cảm thấy ngờ ngợ rằng mình dường như có dính dáng gì đến cái chết của ông bạn này và cảm thấy mình có chút trách nhiệm. Trở về nhà, nhiều ngày sau đó Daniel lục tìm rất nhiều tài liệu nói về viên ngọc nhưng không có kết quả gì. Anh cũng gửi thư cho nhiều bạn bè có địa chỉ ghi trong cuốn sổ của giáo sư Herbert mà anh lấy từ phòng của ông ta, nhưng các câu trả lời đều rất bâng quơ và không giải được thắc mắc của anh. Tuy nhiên trong số đó có một bức thư rất lạ. Nó không đề cập gì đến những thứ mà anh tìm kiếm, mà chỉ nói rất đơn giản: tôi biết tôi có thể bảo vệ anh, hãy đến lâu đài Brandenburg. Ký tên Alexander. Đây là thư từ một vị chủ lâu đài gửi tới nước Phổ. Daniel vẫn chưa hiểu lắm tại sao lại nói như vậy. Tại sao lại là bảo vệ? Có ai đang truy sát anh chăng? Anh dò tìm trên tài liệu thì tìm ra vị trí lâu đài Brandenburg nằm trong một khu rừng gần biển Baltic thuộc nước Phổ. Sự bí hiểm này khiến cho Daniel cảm thấy hứng thú. Tuy nhiên dạo gần đây, anh liên tục gặp ác mộng và có thứ gì đó đang ám ảnh anh dần dần. Anh cho rằng mình cần gác cái lâu đài này sang một bên để chữa vụ ác mộng cùng với bác sĩ Ted trước đã. Mọi thứ thay đổi vì chỉ 3 ngày sau, Daniel đã cực kỳ lo sợ khi nghe tin cả giáo sư Taylor và bác sĩ Ted, những người từng tiếp xúc với anh, đều đã bị giết chết một cách man dợ. Ai đó đã xé xác họ. Khi được phát hiện thì người ta thấy các mảnh thi thể văng khắp nơi. Rõ ràng có cái gì đó đang săn đuổi Daniel và có vẻ như nó đã đến rất gần rồi. Có thể lần kế tiếp sẽ là chính anh chăng? Không còn lựa chọn nào khác,
Daniel đánh xếp đồ đạc và đến lâu đài Brandenburg tìm Alexander. Câu chuyện của nhân vật chính Daniel của chúng ta tiếp tục sang trang mới. Trong khi Daniel trong quá khứ đến tìm ông chủ lâu đài Brandenburg, thì Daniel hiện tại đã khởi động lại được hệ thống thang máy và bắt đầu đi xuống khu vực hầm ngục bên dưới. Tuy nhiên thật không may khi thang máy bị hỏng giữa chừng và sau đó nó rơi thẳng xuống dưới. May mắn là Daniel vẫn sống sót và bò ra khỏi thang máy. Trước mắt anh là một cánh cửa vào khu hầm ngục bị lấp bằng một số hòn đá và cây gỗ, cứ như ai đó cố tình gia cố chúng để chặn cánh cửa này mở từ bên trong. Daniel dọn dẹp mớ xà bần chặn lối và bắt đầu tiến vào khu hầm ngục để đen tối bên trong. Theo sau, dù anh không thấy, nhưng anh cảm nhận được bóng đen kia vẫn đang lảng vảng quanh đây, đi tìm mình. Các trang nhật ký tiếp tục phần cốt truyện Amnesia The Dark Descent ở quá khứ. Daniel đến được ngôi làng nhỏ ở Arstadt, nơi có cư dân gần với lâu đài Brandenburg. Người dân địa phương khuyên anh hãy nghỉ lại qua đêm đến sáng hãy lên lâu đài, vì trời lúc này đã tối. Yên vị trong một căn phòng trọ trong làng, nhưng Daniel không tài nào ngủ được. Anh bị ám ảnh về những người bạn đã chết chỉ vì họ chót gặp anh. Họ chết chỉ vì anh đã mang vận rủi đến cho họ. Đến sáng hôm sau, Daniel cảm thấy tốt hơn hẳn khi chứng kiến tòa lâu đài Brandenburg sừng sững trên một triền đồi giữa khu rừng thông. Các ngọn tháp của nó mọc vươn lên trên các ngọn thông, tạo ra một dáng vẻ cổ kính và kỳ vĩ. Alexander đã tiếp đón Daniel trọng thị và xếp cho anh một căn phòng sang trọng bên trong lâu đài để anh lưu lại một thời gian. Ông chủ lâu đài là một người tinh thông và thân thiện, không đến nỗi kỳ dị như Daniel tưởng tượng qua bức thư ngắn ngủn mà ông gửi cho anh trước đây. Alexander tỏ ra khá hài lòng vì theo như ông ta giải thích, Daniel đã đến vừa đúng lúc. Tuy nhiên kẻ hầu người hạ trong lâu đài thì có một vẻ gì đó rất kỳ lạ. Họ ít nói và có vẻ hơi lảng tránh. Sáng hôm sau, Daniel choàng tỉnh khỏi cơn ác mộng và nghe tiếng gõ cửa của Alexander. Có lẽ tiếng la hét mộng mị của anh đã vang đến tai ông ta. Khi hai người ngồi dùng trà, ông chủ lâu đài đã hé lộ về những gì ông ta biết về viên ngọc bí ẩn kia. Có vẻ như nó là viên ngọc có quyền năng cực mạnh và cũng không kém phần nguy hiểm. Bằng việc chạm vào nó, Daniel đã đánh thức năng lực của viên ngọc, đồng thời trở thành chủ nhân của nó. Nếu chủ nhân quá yếu sẽ bị nó nuốt chửng. Còn thứ đang truy đuổi Daniel là The Shadow. Nó là một bóng ma sẽ truy đuổi và giết chết bất cứ ai cản đường nó lấy lại viên ngọc. Daniel cho rằng mình có thể dễ dàng ném viên ngọc đi và phủi tay xem như thoát khỏi mọi thứ. Tuy nhiên Alexander cho rằng điều đó không đúng vì anh ta đã lọt vào tầm ngắm của The Shadow, nên việc nó giết anh chỉ còn là vấn đề thời gian. Nếu anh còn giữ viên ngọc thì vẫn còn cơ hội lật ngược thế trận và tiêu diệt nó khi thời cơ đến. Daniel thắc mắc về việc Alexander bảo rằng có thể bảo vệ được anh trước mối họa này. Ông ta khẳng định có thể làm được việc đó, nhưng với một cái giá nhất định. Trong lúc này ở hiện tại, Daniel mò mẫm trong các hành lang của hầm ngục tối tăm, đầy những công cụ tra tấn để tìm đường dẫn đến các khu vực cấp nước. Tại khu cấp nước, anh nhớ lại những lời Alexander giới thiệu khi anh thắc mắc tại sao lâu đài lại xây dựng một khu điều tiết nước hoành tráng đến vậy. Lão chủ lâu đài cho biết nước đóng vai trò quan trọng, giúp lão rất nhiều thứ khác nhau, từ nguồn nước ăn uống đến vận hành các loại máy móc bằng sức nước. Trở lại câu chuyện quá khứ, lúc này Daniel đã bị thuyết phục bởi Alexander và hợp tác cùng ông ta chuẩn bị cho một nghi lễ bí ẩn. Trong thời gian ở lâu đài và tìm hiểu các công trình của Alexander, Daniel nhận ra ông chủ lâu đài rất giỏi, gần như là một Da Vinci thứ hai. Trong lâu đài là nhiều khu vực khác nhau, thể hiện các nghiên cứu về cơ thể học, về giả kim thuật, về thảo dược học. Quan trọng nhất là căn mật thất cuối cùng nằm ở sâu nhất bên dưới lòng đất của lâu đài. Đây là nơi Alexander sẽ làm nghi lễ của ông ta để chống lại The Shadow. Bình thường thì Daniel sẽ cười khẩy và không tin, nhưng sau những gì anh chứng kiến từ khi gặp viên ngọc đến giờ, anh bắt đầu tin vào những thứ siêu nhiên và phép thuật. Ngày hôm sau, những nghi ngờ của Daniel tan biến khi anh đưa viên ngọc cho Alexander. Ông ta đã thành thục kích hoạt viên ngọc lên hai người và Daniel trải qua cảm giác giống hệt như khi anh chạm vào nó lần đầu tiên trong căn phòng cổ vật ở Algeria. Alexander tỏ ra rất kinh nghiệm khi ông ta điềm tĩnh kiểm soát nhịp độ của viên ngọc và làm cho nó trở nên ổn định hơn. Nhưng rồi ánh sáng xanh của viên ngọc bị trộn lẫn bởi những vệt màu đỏ và lập tức căn phòng mà họ đang đứng bị bao vây bởi các mảng thịt sống. Alexander vội dùng một tấm vải dày bọc viên ngọc lại và mọi thứ biến mất. Có thể thấy The Shadow đang tiến gần họ hơn bao giờ hết. Ông chủ lâu đài nói rằng Daniel cần chuẩn bị tinh thần để thực hiện một nghi lễ phụ vào hôm sau, khiến anh cảm thấy bất an. Ngày hôm sau, Alexander đã bận rộn từ sớm để chuẩn bị cho nghi lễ này. Điều này khiến Daniel tự hỏi, điều gì đã khiến ông chủ lâu đài này hăng hái lao tâm tổn sức giúp mình đến thế?
Ông ta có lợi gì từ điều này? Hay ông ta tò mò? Hay có tham vọng muốn chế ngự sức mạnh của viên ngọc? Nhìn cách mà Alexander điều khiển viên ngọc, Daniel tin rằng ông ta biết nhiều hơn và có kinh nghiệm hơn. Những việc sắp tới có vẻ không đơn thuần là giúp anh thoát khỏi The Shadow, mà sẽ còn những thứ khác hấp dẫn hơn nữa. Sau thời gian mò mẫm trong hệ thống vận hành nước và đường cống của lâu đài, Daniel đã tìm ra các van điều tiết nước và khởi động chúng theo đúng thứ tự để mở ra con đường dẫn đến khu vực kế tiếp. Câu chuyện của Amnesia The Dark Descent tiếp tục, nhưng đến lúc này, mọi chuyện không còn đều đều như trước nữa. Các sóng gió bắt đầu dồn dập hơn, cũng như câu chuyện trong quá khứ các trang hồi ký cũng trở nên đen tối hơn. Trong khu vực Nave, Daniel đã có một phát hiện quan trọng. Anh gặp một người gầy đét bị trói chặt vào một khung bao quanh trong một căn phòng. Trông có vẻ như đây là một nơi giam giữ được thiết kế đặc biệt cho riêng tù nhân này. Người này nhờ Daniel mở cái cần gạt gần đấy để ông ta có thể nói chuyện nhiều hơn. Sau khi được giải thoát chức năng nói, ông ta dùng thần giao cách cảm trò chuyện với Daniel và tự xưng là Agrippa. Hendrik Cornelius Agrippa là một nhà huyền thuật sống ở tận thế kỷ 15. Ông ta là một trong những người tìm được một viên ngọc tương tự Daniel ngay tại khu vực Arnstadt và cũng bị truy đuổi bởi The Shadow. Tuy nhiên sau khi bị The Shadow tóm được, kẻ hộ vệ của viên ngọc quyết định tha cho Agrippa và tất nhiên ông ta trở thành chủ nhân của viên ngọc. Lo sợ thực thể kia sẽ quay lại tìm mình, Agrippa giấu kín mọi thứ liên quan đến viên ngọc trong hàng chục năm cho đến khi gặp Alexander. Lão chủ lâu đài dụ dỗ Agrippa cùng nhau nghiên cứu viên ngọc, thực ra là để lợi dụng và chiếm lấy viên ngọc quyền năng. Alexander vốn là một thực thể từ thế giới khác, gọi là The Other World. Vì một lý do nào đó, hắn bị đánh văng vào thế giới này và kẹt lại tại đây. Hắn ta tìm cách chiếm lấy những viên ngọc cổ để dùng sức mạnh phép thuật của chúng mở cánh cổng không gian và quay trở về. Sau khi lấy lại được viên ngọc của Agrippa, Alexander đã thực hiện nghi thức mở cổng, nhưng do hấp tấp hắn đã kích hoạt viên ngọc quá sớm khiến nó vỡ tung và nghi thức thất bại. Trong khi đó, học trò của Agrippa là Johann Weyer đã tìm cách trốn được sang The Other World. Alexander rất tức giận nên đã giam thể xác của Agrippa trong khu Nave gần phòng thí nghiệm của mình. Có linh hồn của Agrippa được gắn vào một cái xác tạm giữ ông ta sống qua hàng trăm năm và đóng vai trò quyển sách sống về ngọc để lão chủ lâu đài này sử dụng. Agrippa cũng cho biết Alexander sẽ hoàn toàn vô hại nếu không có viên ngọc trong tay. Tuy nhiên sau khi biết rằng hắn đã cướp được một viên ngọc khác của Daniel, Agrippa nói rằng giờ đây muốn vào được căn mật thất cuối cùng, Daniel sẽ phải phục hồi viên ngọc bị vỡ của Agrippa lúc trước, vì chắc chắn Alexander sẽ dùng sức mạnh của ngọc để dựng tường chắn không cho ai xâm nhập vào căn phòng. Chỉ có sức mạnh của một viên ngọc mới triệt tiêu được sức mạnh của tường chắn đó. Agrippa nhờ Daniel tìm một bản ghi chú do người học trò của mình để lại về một công thức chế thuốc. Bình thuốc này sẽ giúp giải thoát ông ta khỏi tình trạng hiện tại. Sau khi tìm công thức cùng nguyên liệu chế tạo, Daniel mang bình thuốc về, tưới lên thân xác đang chứa linh hồn của Agrippa, rồi dùng cưa cắt lấy đầu cái xác và mang nó theo bên người. Cũng tại khu vực Nave, dòng ký ức đen tối của Daniel trong câu chuyện Amnesia The Dark Descent được mở ra bởi các trang nhật ký rời rạc hơn, nhưng bắt đầu thể hiện sự lạc lối của anh cùng sự thao túng của Alexander. Daniel được Alexander mời tới khu vực hầm ngục. Anh khá bất ngờ vì hệ thống nhà tù và phòng tra tấn này của lâu đài Brandenburg vẫn hoạt động. Alexander giải thích cho anh rằng nghi lễ này sẽ dùng máu của một người để đánh lạc hướng The Shadow, khiến nó truy đuổi nhầm người khác và từ đó chỉ hoãn thêm thời gian cho cả hai người họ. Tuy nhiên chính tay Daniel phải hạ sát người được hiến tế vì chính anh mới là người bị The Shadow truy đuổi. Alexander trấn an rằng kẻ bị trói kia là một tội phạm sát nhân và đằng nào hắn cũng bị hành quyết. Họ chỉ tận dụng cơ hội này để lấy thêm lợi ích từ cái chết của kẻ kia mà thôi. Daniel đã tin lời nói đó và giết chết kẻ hiến tế theo kiểu tra tấn. Nhưng từ đó anh cũng rơi vào mê hoặc của Alexander. Với niềm tin rằng giết chết càng nhiều người theo kiểu đẫm máu nhất thì The Shadow sẽ càng bị đẩy lùi xa anh trong các cuộc truy đuổi. Daniel bắt đầu có thú vui tìm cách giết những người bị hiến tế theo cách chuyên nghiệp nhất. Đồng thời anh tự ám thị mình rằng những người bị giết chết đều là tội phạm đáng chết. Anh nguyền rủa họ không chịu đối mặt với tội lỗi của mình mà cứ van xin được tha hay một mực kêu oan ngay cả khi lên đoạn đầu đài. Anh lại càng cho rằng những loại như vậy đáng chết và thẳng tay hành hạ họ theo cách đau đớn nhất có thể. Tuy nhiên The Shadow vẫn biểu hiện ngày càng tiến đến gần hơn. Điều này khiến cho Daniel lo sợ và trong cơn hoảng loạn, anh ta càng điên cuồng ra tay giết người với hy vọng sẽ đẩy lùi kẻ địch. Cho đến một ngày, khi Alexander báo tin rằng đã đến lúc chuẩn bị nghi thức cuối cùng, nghi lễ đánh đuổi The Shadow vĩnh viễn. Để chuẩn bị cho điều đó, Alexander cùng Daniel đi xe ngựa ra ngoại vi ngôi làng Arnstadt đến nông trang của nhà Zimmerman, một nông dân sống cùng vợ và 3 đứa con nhỏ.
Alexander đánh gục ông nông dân và bắt đầu bí mật tiếp cận hạ gục những người khác, trong khi Daniel bắt cóc 3 đứa trẻ nhà Zimmerman. Với số người bắt được hôm nay, họ đã đủ tù nhân để thực hiện nghi lễ cuối cùng. Tuy nhiên thật không may là đứa con gái của nhà Zimmerman đã chạy thoát khỏi nhà giam. Daniel đuổi theo, bắt được nó và ra tay sát hại. Và lúc này anh mới nhận ra, từ trước đến nay, anh giết những người được cho là kẻ đáng chết nên chẳng có cảm giác gì. Còn bây giờ, anh đã giết một đứa trẻ vô tội và kinh ngạc khi bản thân là một kẻ sát nhân máu lạnh từ lúc nào. Giận dữ cực độ vì biết được mình đã bị lừa. Hóa ra Alexander đã để cho Daniel tự đối mặt với The Shadow ngay từ đầu. Những nghi lễ mà anh làm thực chất chỉ nhằm tăng sức mạnh cho lão chủ lâu đài. Hắn đã khéo léo lợi dụng sự sợ hãi của anh để biến anh thành một tên đồ tể tay sai dùng mạng người khác để tăng nguồn sức mạnh cho hắn qua từng buổi hiến tế, và tất nhiên là chiếm lấy luôn viên ngọc để sử dụng. Giờ đây anh sẽ tìm hắn để báo thù, nhưng The Shadow đang đến gần. Hai chân anh khuỵu xuống vì không còn đủ sức để đi tìm kẻ tráo trở kia nữa. Anh phải làm một điều gì đó để lấy lại sức mạnh cũng như hoàn thành nốt việc cuối cùng này. Thế là Daniel uống một lọ thuốc mất trí nhớ để chính mình quên hết tội lỗi và có lại sức mạnh hòng sửa chữa những sai lầm. Trang cuối nhật ký chấm hết cũng là lúc Daniel ở hiện tại tiến vào căn mật thất cuối cùng. Anh dùng các mảnh ngọc của Agrippa lắp thành viên ngọc và vô hiệu hóa tường phép thuật chắn đường vào mật thất. Bên trong căn mật thất có một cánh cửa dẫn vào căn phòng được Alexander sắp xếp sẵn cho nghi lễ cuối cùng với viên ngọc. Daniel tiến vào trong với sự truy đuổi sát nút của The Shadow. Tưởng chừng như nó chỉ còn cách anh có vài bước chân. Giờ đây, Daniel sẽ quyết định kết thúc của hành trình này như thế nào. Kết thúc 1. Daniel xô đổ 3 cây cột trụ giữ nguồn năng lực truyền vào viên ngọc, khiến cho Alexander không kịp mở cổng thông thế giới để trở về. Lão chủ lâu đài tan biến vào không khí. Daniel bước khỏi căn phòng và hiểu rằng The Shadow không còn truy đuổi mình nữa. Anh rời khỏi lâu đài Brandenburg, quay về cuộc sống bình thường của mình. Agrippa sẽ chết sau khi lọ thuốc hết tác dụng. Kết thúc 2. Daniel đứng im đợi nghi lễ diễn ra và cánh cổng thông hai thế giới sẽ mở. Anh nhanh tay đặt chiếc đầu của Agrippa vào cổng trước khi Alexander bay đến. Điều này khiến Alexander bị giết chết và Agrippa thoát sang The Other World gặp lại học trò của mình. Bản thân Daniel bị The Shadow giết chết, nhưng anh sẽ tỉnh dậy giữa bóng tối với một đốm sáng xanh le lói trước mặt, kèm theo giọng của Agrippa trấn an rằng mọi thứ sẽ ổn thôi. Chi tiết này được ngầm hiểu là Agrippa đã gặp lại học trò của mình và họ đang tìm cách cứu Daniel ra từ The Other World. Kết thúc 3. Daniel đứng im chờ cổng thông mở ra và cho phép Alexander đi vào cổng quay về với thế giới của mình. Không còn gì ngăn cản, The Shadow tiến vào căn phòng làm các mảng thịt trên tường nở ra và đè chết Daniel trong tiếng kêu khóc của những nạn nhân mà anh từng giết. Màn hình ngả tối với lời cảm ơn của Alexander. Hắn nói rằng sự hy sinh của Daniel sẽ không bao giờ bị lãng quên. Kết thúc sớm. Trong khi lang thang trong khu vực của Chancel, Daniel sẽ bị đánh gục và bắt giam vào một xà lim. Khi tỉnh lại, Alexander liên lạc với anh bằng thần giao cách cảm, nói rằng anh có thể chờ The Shadow tới trong xà lim này để giúp lão chủ lâu đài đủ thời gian thực hiện nghi lễ trở về thế giới của hắn. Nếu trong vòng 20 phút, người chơi không thoát ra khỏi được phòng giam, thì The Shadow sẽ đến và giết chết Daniel. Anh vẫn sẽ nhận được câu cảm ơn của Alexander như trong kết thúc 3. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.